Chào mừng bạn đã quay trở lại. Trong khóa học này, bạn đã học về nhận dạng đối tượng, với mục tiêu là nhập một bức ảnh và tìm ra những gì có trong bức ảnh, chẳng hạn như đây có phải là một con mèo hay không. Bạn đã học về phát hiện đối tượng, với mục tiêu là đặt một hộp giới hạn xung quanh đối tượng được tìm thấy. Trong video này, bạn sẽ học về một tập hợp các thuật toán thậm chí còn tinh vi hơn một bước, đó là phân đoạn ngữ nghĩa, với mục tiêu là vẽ một đường viền cẩn thận xung quanh đối tượng được phát hiện để bạn biết chính xác pixel nào thuộc về đối tượng và pixel nào không. Loại thuật toán này, phân đoạn ngữ nghĩa, cũng hữu ích cho nhiều ứng dụng thương mại ngày nay. Hãy cùng tìm hiểu sâu hơn. Vậy, phân đoạn ngữ nghĩa là gì? Giả sử bạn đang chế tạo một chiếc xe tự lái và bạn thấy một hình ảnh đầu vào như thế này, và bạn muốn phát hiện vị trí của những chiếc xe khác. Nếu bạn sử dụng thuật toán phát hiện đối tượng, mục tiêu có thể là vẽ các hộp giới hạn như thế này xung quanh các phương tiện khác. Điều này có thể là đủ tốt cho một chiếc xe tự lái. Nhưng nếu bạn muốn thuật toán học của mình tìm ra mọi pixel đơn lẻ trong hình ảnh này là gì, thì bạn có thể sử dụng một thuật toán phân đoạn ngữ nghĩa với mục tiêu là xuất ra kết quả này. Ví dụ, thay vì phát hiện con đường và cố gắng vẽ một hộp giới hạn xung quanh con đường, điều này sẽ không hữu ích lắm. Với phân đoạn ngữ nghĩa, thuật toán cố gắng gắn nhãn cho mọi pixel đơn lẻ là đây có phải là đường có thể lái được hay không, được biểu thị bằng màu xanh đậm ở đó. Một trong những công dụng của phân đoạn ngữ nghĩa là nó được một số nhóm xe tự lái sử dụng để tìm ra chính xác những pixel nào an toàn để lái qua vì chúng đại diện cho một bề mặt có thể lái được. Hãy xem xét một số ứng dụng khác. Đây là một vài hình ảnh từ các bài báo nghiên cứu của Novikov et al. Và của Thong et al. Trong hình ảnh y tế, cho một phim chụp X-quang ngực, bạn có thể muốn chẩn đoán xem ai đó có mắc một bệnh trạng nhất định hay không. Nhưng điều có thể hữu ích hơn cho các bác sĩ là nếu bạn có thể phân đoạn trong hình ảnh chính xác những pixel nào tương ứng với các bộ phận nhất định trong giải phẫu của bệnh nhân. Trong hình ảnh bên trái, phổi, tim và xương đòn được phân đoạn bằng các màu khác nhau. Sự phân đoạn này có thể giúp dễ dàng phát hiện ra các điểm bất thường và chẩn đoán các bệnh nghiêm trọng, đồng thời giúp các bác sĩ phẫu thuật lập kế hoạch phẫu thuật. Trong ví dụ này, chụp cộng hưởng từ não MRI được sử dụng để phát hiện khối u não. Việc phân đoạn thủ công khối u này rất tốn thời gian và công sức. Nhưng nếu một thuật toán học có thể tự động phân đoạn khối u, điều này giúp các bác sĩ X-quang tiết kiệm rất nhiều thời gian, và đây cũng là một đầu vào hữu ích cho việc lập kế hoạch phẫu thuật. Thuật toán được sử dụng để tạo ra kết quả này là một thuật toán có tên là U-Net, mà bạn sẽ tìm hiểu trong phần còn lại của video này. Hãy tìm hiểu sâu hơn về những gì phân đoạn ngữ nghĩa thực sự làm. Để đơn giản, hãy sử dụng ví dụ về việc phân đoạn một chiếc xe hơi từ một số nền. Giả sử bây giờ điều duy nhất bạn quan tâm là phân đoạn chiếc xe trong hình ảnh này. Trong trường hợp đó, bạn có thể quyết định có hai nhãn lớp, một cho xe hơi và không cho không phải xe hơi. Trong trường hợp này, nhiệm vụ của thuật toán phân đoạn của thuật toán U-Net sẽ là xuất ra một hoặc không cho mỗi pixel đơn lẻ trong hình ảnh này. Trong đó một pixel nên được gắn nhãn một nếu nó là một phần của xe, và được gắn nhãn không nếu nó không phải là một phần của xe. Ngoài ra, nếu bạn muốn phân đoạn hình ảnh này một cách chi tiết hơn một chút, bạn có thể quyết định rằng bạn muốn gắn nhãn chiếc xe là một. Có thể bạn cũng muốn biết các tòa nhà ở đâu. Trong trường hợp đó, bạn sẽ có một lớp thứ hai, lớp 2, tòa nhà, và cuối cùng là mặt đất hoặc đường, lớp 3. Trong trường hợp đó, nhiệm vụ của thuật toán học sẽ là gắn nhãn cho mọi pixel như sau. Và vì vậy, lấy các nhãn trên mỗi pixel và dịch chuyển nó sang bên phải. Đây là đầu ra mà chúng ta muốn huấn luyện một U-Net đưa ra. Vì vậy, đây là rất nhiều đầu ra. Thay vì chỉ đưa ra một nhãn lớp duy nhất, hoặc có thể là một nhãn lớp, và tọa độ cần thiết để chỉ định một hộp giới hạn, mạng neuron, U-Net trong trường hợp này phải tạo ra toàn bộ ma trận nhãn.
Vậy, kiến trúc mạng Neutron nào phù hợp để làm điều đó? Hãy bắt đầu với kiến trúc mạng Neutron nhận dạng đối tượng mà bạn đã quen thuộc, và hãy tìm hiểu cách sửa đổi kiến trúc này để làm cho mạng Neutron này xuất ra toàn bộ ma trận nhãn lớp. Đây là một kiến trúc mạng Neutron tích chập quen thuộc, nơi bạn nhập một hình ảnh được đưa về phía trước qua nhiều lớp để tạo ra một nhãn lớp y mũ. Để thay đổi kiến trúc này thành kiến trúc phân đoạn ngữ nghĩa, hãy loại bỏ một vài lớp cuối cùng. Và một bước quan trọng của phân đoạn ngữ nghĩa là trong khi kích thước của hình ảnh nói chung đã nhỏ dần khi chúng ta đi từ trái sang phải. Bây giờ nó cần phải lớn hơn, vì vậy họ có thể dần dần thổi nó trở lại thành một hình ảnh có kích thước đầy đủ. Đó là kích thước bạn muốn cho đầu ra. Vì vậy, cụ thể, đây là kiến trúc UNet trông như thế nào. Khi chúng ta đi sâu hơn vào UNet, chiều cao và chiều rộng sẽ tăng trở lại trong khi số lượng kênh sẽ giảm. Vì vậy, kiến trúc UNet trông như thế này cho đến khi cuối cùng bạn có được bản đồ phân đoạn của con mèo. Bây giờ, một thao tác mà chúng ta chưa đề cập đến là điều này trông như thế nào để làm cho hình ảnh lớn hơn. Để giải thích cách hoạt động của nó, bạn phải biết cách thực hiện một tích chập chuyển vị. Vì vậy, đó là phân đoạn ngữ nghĩa, một thuật toán rất hữu ích cho nhiều ứng dụng thị giác máy tính, và nơi ý tưởng chính là bạn phải lấy từng pixel và gắn nhãn từng pixel riêng lẻ với nhãn lớp thích hợp. Như bạn đã thấy trong video này, một bước quan trọng để làm điều đó là lấy một tập hợp nhỏ các kích hoạt và thổi nó lên thành một tập hợp các kích hoạt lớn hơn. Để làm được điều đó, bạn phải thực hiện một cái gì đó được gọi là tích chập chuyển vị, một thao tác quan trọng được sử dụng nhiều lần trong kiến trúc UNet. Vì vậy, hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi bạn sẽ tìm hiểu về tích chập chuyển vị. Tôi sẽ gặp bạn trong video tiếp theo.